Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Tiếp nối một video nữa về kem thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mà mình làm sữa chua trân châu nước cốt dừa kiểu Hạ Long ở nhà nhé. Điểm đặc biệt của món này bên cạnh trân châu ăn kèm với nước cốt dừa đó chính là phần sữa chua được làm thành kem mà mình có thể dùng thìa múc được những viên tròn tròn trông rất là đáng yêu. Công thức sữa chua hôm nay mình giới thiệu với các bạn thì sẽ dẻo mịn béo hơn công thức trước, đảm bảo cho nó rất là ngon và xốp dẻo khi làm đông và dùng thìa múc kem múc được luôn rất là dễ dàng nhé. Ta sẽ không cần dùng đến máy làm kem luôn. Trước khi đến với công thức hôm nay thì trên kênh của mình đã có 2 công thức kem sữa chua không cần dùng máy làm kem mà mọi người có thể sử dụng. Công thức thứ nhất là kem sữa chua mà mình đã dùng phương pháp tách nước sữa chua để thu được món kem đậm đà mà có thể để được lâu trong ngăn đá vẫn không bị cứng. Cách thứ hai là trong video gần đây nhất, đó là cách làm lạnh nhanh chỉ trong 5 phút với ưu điểm là có thể giảm được lượng đường và giảm béo, vậy nên rất tốt cho sức khỏe. Nhược điểm là với ít lượng đường và béo thì sữa chua sẽ dễ bị cứng khi để lâu nhé. Với công thức hôm nay thì kem sẽ để được lâu trong ngăn đá mà kem sẽ không bị quá cứng và mọi người có thể dùng thìa múc được nhé. Nguyên liệu của mình như sau. Trong công thức hôm nay thì mình dùng 240ml kem tươi, nhờ vậy thì sẽ thêm béo cho món kem của mình và mang lại hương vị dẻo ngon nhất. Phần sữa thì mình cũng sẽ dùng sữa nguyên kem. Một điểm chú ý mà mình mới phát hiện được là sữa nguyên kem mà mình dùng ở bên Pháp sẽ có hàm lượng béo là khoảng 3,5 đến 3,6%, còn sữa thường là sữa tách kem 50% thì nó sẽ chỉ có khoảng 1,5 đến 1,7% thôi. Vậy nên mình nhận thấy là có vẻ như sữa mà mọi người hay dùng ở Việt Nam như sữa Cô Gái Hà Lan hay sữa Vinamilk thì sẽ đa phần tương đương với sữa nguyên kem mà mình dùng ở bên này nhé. Nếu các bạn không muốn dùng kem tươi thì có thể thay bằng sữa tươi cũng được nhé. Về phần syrup đường thì mình sẽ giới thiệu với các bạn cách làm nhanh gọn ngay sau đây. Ngoài ra thì các bạn có thể dùng đường ngô mua sẵn. Món này thì mình có thể tìm thấy ở hàng nguyên liệu làm bánh hoặc các bạn có thể tìm mua online nhé. Đây là một nguyên liệu được dùng nhiều trong làm kẹo và làm kem, giúp cho đường không bị kết tinh và cũng giúp cho kem có độ dẻo khi làm đông nữa. Đường ngô này thì cũng sẽ ngọt thanh hơn đường thường mà mình hay sử dụng nhé. Về phần sữa bột thì sữa bột khi thêm vào sữa chua sẽ tăng hàm lượng protein trong sữa, giúp sữa đông hơn và chua hơn. Vì kem tươi thì thường sẽ có hàm lượng protein thấp hơn so với sữa tươi một chút nên mình đã bổ sung sữa bột, các bạn có thể bỏ qua cũng không sao nhé. Tổng hợp lại thì mình đã nói rõ các nguyên liệu mà mọi người nên có, không nên bỏ qua và có thể bỏ qua. Tuy nhiên mọi người nên cố kiếm được tất cả các nguyên liệu chuẩn theo công thức thì thành phẩm ra sẽ đảm bảo ngon nhất nhé. Giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm syrup đường như sau. Nguyên liệu cần có rất đơn giản là đường, nước và nước cốt chanh. Mình sẽ cho tất cả các nguyên liệu vào nồi. Sau đó đun lên là xong. Mình sẽ đun đến khi đường tan hết thì đun trong khoảng 3 đến 5 phút nữa rồi nhắc xuống nhé. Mình sẽ thử bằng cách là nhúng đầu đũa vào nước. Sau đó thử trên các ngón tay, nếu đường dính dính như thế này là đạt. Với công thức này thì ta sẽ thu được lượng đường syrup mà mình sẽ đủ để sử dụng trong công thức sữa chua nhé. Cách làm sữa chua thì sẽ tương tự như video trước mình đã giới thiệu với mọi người có thể tham khảo để biết thêm chi tiết nhé. Để làm sữa chua thì mình sẽ cho vào nồi sữa bột, syrup đường, sữa đặc, kem tươi và sữa tươi. Khuấy ở lửa nhỏ nhất cho các nguyên liệu hòa quyện với nhau và hỗn hợp hơi ấm. Sau đó thì mình sẽ nhắc xuống. Sữa chua mình để hết lạnh ở trong bát. Mình cho hỗn hợp sữa vào trộn đều để hỗn hợp lỏng ra. Hỗn hợp sữa lúc này không được nóng quá, nếu không thì sẽ chết men các bạn nhé. Sau đó mình đổ ngược lại vào nồi khuấy đều là xong. Mình sẽ cho vào hộp, các bạn có thể chia vào các túi để làm sữa chua túi cũng được nhé.
hôm nay thì mình sẽ ủ trong nồi cơm điện. Phía dưới mình đã để nước ấm nóng khoảng 48 đến 50 độ. Mình sẽ ủ sữa trong 8 tiếng và ta sẽ cần thay nước nếu nước nguội nhé. Sau 8 tiếng ủ thì ta lấy ra. Các bạn xem sữa cực kỳ đông luôn. Ở phía trên bề mặt sữa chua thì mọi người có thể nhìn thấy có lớp béo hơi vàng vàng. Đó là do mình cho kem tươi nhé. Mùi nó rất là thơm luôn. Muốn xúc một miếng ăn ngay mà không được đấy các bạn. Mình sẽ để sữa chua mở nắp như thế này cho đến khi sữa chua nguội hẳn thì mình mới cho vào ngăn làm đông nhé. Như vậy sẽ tránh cho nước đọng rơi xuống mặt sữa chua làm sữa chua bị đá ở bề mặt. Mình sẽ để ngăn đông qua đêm. Hôm sau thì mình sẽ chuẩn bị phần trân châu nước cốt dừa. Công thức để làm trân châu trắng như sau. Ta sẽ đổ nước sôi vào trân châu từ từ, vừa đổ vừa trộn. Mình thì ít khi đo lượng nước để nhào cùng với trân châu lắm các bạn ạ. Mà sẽ cho nước sôi vào từ từ rồi áng chừng. Bởi vì khi mình đong nước ấy thì lượng nước của mình nó ít thì nó sẽ dễ nguội nhanh. Và khi đấy thì nước không đảm bảo độ sôi khi nhào nữa. Đến khi còn một phần lượng bột khô thì mình ngừng lại và nhào. Ngoài ra nếu khối bột nhào hơi bị hỏng ấy, ví dụ như mềm quá hay bị bở, thì các bạn có thể nhào bột mới rồi cho bột hỏng vào nhào cùng, chứ đừng vội vứt đi, sẽ rất là phí nhé. Ngoài ra thì nhiều bạn gặp hiện tượng trân châu bị cứng khi uống cùng đồ lạnh. Thì với kinh nghiệm của mình thì để khắc phục việc này ta nên thứ nhất là luộc và ủ trân châu đủ lâu để trân châu chín kỹ. Thứ hai là dùng đủ lượng đường trong công thức làm trân châu. Vì đường là một nhân tố quan trọng giúp cho các món của mình khi để lạnh vẫn giữ được độ mềm nhé. Vậy là phần trân châu của mình đã hoàn thành. Mình sẽ trần trân châu qua nước ấm để rửa sạch bột thừa nhé. Trân châu rất là trong luôn các bạn. Với phần nước cốt dừa thì mình sẽ làm công thức như sau. Rất đơn giản thì ta sẽ khuấy tất cả các nguyên liệu vào với nhau. Mọi người có thể khuấy bột ngô không bị vón cục bằng cách cho một lượng nhỏ sữa và khuấy tan bột ngô trước, sau đó mới đổ ngược lại vào nồi. Ta sẽ khuấy trên bếp ở lửa nhỏ cho hỗn hợp hơi sền sệt. Sau đó thì mình cho trân châu của mình vào thôi. Bình thường thì mình tìm hiểu người ta sẽ giữ ấm hỗn hợp này để ăn cùng với kem sữa chua lạnh nhé. Kem sữa chua của mình để đông cũng được khoảng 12 tiếng rồi. Tuy để rất lâu nhưng nó vẫn không bị cứng nhé. Ta dùng thìa múc được y như là quán luôn. Vậy là món ăn hôm nay đã hoàn thành. Nếu các bạn thích hãy like video này và đăng ký kênh của mình. Ấn nút chuông nho nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ các video mới nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong video tới.